Xin chào quý bà con cùng các anh chị đã đến với kênh Thích Trồng Cây. Hôm nay em sẽ chia sẻ một cái video về cách dăm cành cây hoa hồng một cách nhanh chóng và tỷ lệ mà thành công thì nó cao hơn bình thường. Mời cả nhà theo dõi nha. Giờ chúng ta sẽ đi chọn cành hoa hồng để dăm. Đây là trước mặt quý bà con là hoa hồng tường vi, một loại hoa hồng leo. Giờ em sẽ chọn một nhánh để dăm cành nha bà con. Cây này là cái hoa nó rất là thơm luôn. Mình phải có dụng cụ cắt cành nó thật là bén nha, chứ mà nó không bén là nó sẽ dập cái cành hoa hồng, nó không có lên đâu nha bà con. Đây, giờ em sẽ chọn cái cành này ha. Bà con chọn cái cành là không non cũng không già nè. Sau đó mình cắt tỉa lá bớt. Đây là cái cành sau khi mà mình đã cắt tỉa nha bà con. Bà con quý anh chị chú ý dùm em là phải để cho nó khoảng 3 đến 4 lá như thế này ha, là để nó quang hợp nó mới ra rễ được nha. Còn mà mình cắt trụi hết là nó rất là khó ra rễ ha. Rồi sau đây em sẽ chuẩn bị cái chỗ để mà dăm cái cành này vô để cho nó ra rễ. Như cái truyền thống á, là mình dăm vào cái bầu đất. Nhưng bây giờ em có sự cải tiến hơn nha, em đã thí nghiệm thành công ha. Bây giờ em không dăm vào bầu đất nữa mà em dăm trực tiếp vào cái cây nha đam. Đây là cái chậu nha đam nhà em ha. Giờ cả nhà chú ý tập trung quan sát để cách em làm nè. Giờ mình lựa một nhánh nha đam như thế này, mình sẽ cắt một đường xuống nha, mà quý vị bà con đừng có cắt ngang, không cắt ngang đây nha, mà mình phải cắt xéo xuống như Vũ Quyền vậy đó. Đây, cắt cho nó ngọt giùm em. Đây, cả nhà thấy không? Đây là em cắt xéo xuống như Vũ Quyền này nè, là để mà khi mà mình cắm cái cành hoa hồng vô á, là nước mưa nó có rơi vào á, nó sẽ chảy ra ngoài luôn, nó không có động lại ở trên này, nó sẽ không có gây hư cái cành hoa hồng của mình ha. Và chúng ta nhớ lựa cái cành nha đam ở ngoài cùng hết, nó sẽ già hơn và nó có nhiều cái nước hơn á, để cái cành hoa hồng mình nó mau ra rễ hơn và nó dễ thực hiện hơn nữa. Còn ở phía trong này thì nó khó thực hiện hơn nha. Cái này á, mình chỉ áp dụng đối với hộ gia đình mà sử dụng không có sử dụng cái thuốc kích rễ cho cây hoa hồng á, mình cắm để mình chiết nhánh một vài chậu mình chơi thôi á, thì mình sử dụng cách này được ha. Còn mà cả nhà mà làm với số lượng nhiều để bán thì không có áp dụng được. Và cái chú ý tiếp theo đó là cành hoa hồng mình chuẩn bị á, cả nhà nhớ giùm em là loại bỏ hết tất cả các gai trên cành hoa hồng nha. Như cành hoa hồng này em đã bỏ hết cái gai này nè, không còn cái gai nào hết ha. Và mình cắt cái bộ phận mà tiếp xúc với cái nha đam á, là mình cắt xéo nha, không cắt ngang, cũng xéo giống vậy luôn. Rồi sau đây là mình sẽ tiến hành cặm vào cái cành nha đam sống như thế này luôn nha bà con. Đây, cầm trực tiếp vào, mình cặm sâu khoảng 2 đến 3 phân nha. Nè, cặm xuống khoảng tới đây. Vì mà khi nó tóp lại á, khi cái cành nha đam, cái nhánh nha đam mà nó tóp lại á, thì nó sẽ hụt xuống, cái mực nước nó sẽ hụt xuống. Đây, mình sẽ cắm trực tiếp vào giữa của cái cành nha đam nha. Bà con cắm chú ý đừng cho nó xuyên qua cái bên ngoài này nha, đừng có xuyên qua cái vỏ của cái cành nha đam, của cái nhánh nha đam. Trong cái thân cây nha đam có rất là nhiều nước, nên là
nó giúp cho cái cây hoa hồng của mình nó ra rễ rất là nhanh ha, và cái tỷ lệ sống nó cao hơn bình thường. Nếu mà mình dâm cành dưới đất á, mà dùng kích rễ luôn á, thì nó tỷ lệ sống khoảng 60 đến 70% thôi, còn cái này là hầu như là 80-90% luôn á. Đây là cái cành hoa hồng sau khi mà em cắm vào nè nha. Mình cắm vào như thế này khoảng 4 đến 5 ngày sau á, là những cái lá này bắt đầu nó rụng một vài lá nha, và nó bắt đầu ra lá non, có khi nó rụng hết rồi bắt đầu nó đâm ra lá non và từ từ ra rễ nha. Khi nào mà nó ra rễ xong rồi á, bà con thấy nó ra rễ ra mầm lá, lá mới mà nó ra mầm màu hồng rồi bắt đầu nó chuyển sang màu xanh như thế này á, là mình có thể cắt ngang cái bẹ nha đam như thế này. Mình không nên nhổ ra nha, không nhổ cái cây hoa hồng ra, mà mình cắt ngang cái bẹ nha đam này và mình đem trồng trực tiếp xuống đất luôn, xuống cái chậu mới luôn nha. Như vậy á, là cái tỷ lệ sống nó sẽ cao hơn nhiều. Rồi sau đây em sẽ dẫn cả nhà đi xem cái cây hoa hồng mà em đã cắm được 1 tuần lễ nè, nó đã sống và nó đã lên chồi non rồi ha. Đây là cái cành hoa hồng mà em đã cắm được 1 tuần nè ha. Cắm 1 tuần vào cái bẹ nha đam nè, cả nhà thấy không, cái bẹ nha đam nó tốt lại rồi nè. Và đây là cái lý do vì sao mà em kêu cả nhà cắt xéo. Khi mình cắt cái nhánh nha đam xéo á, là nước mưa nó sẽ tràn ra đây, tràn ra cái điểm thấp hơn, nên là nó không có gây úng, gây thúi cái cành hồng của mình ha. Như vậy là nó tỷ lệ nó sống nó thành công, nó ra rễ rất là cao luôn. Mình không cần dùng thuốc kích rễ hay cái gì hết nha bà con. Đây là cái tược mới nó ra nè. Ở dưới này nó cũng ra nè. Lúc trước em có dâm cành hoa hồng, nhưng mà em dâm ở dưới đất á, làm theo hướng dẫn người ta, em mua thuốc kích rễ rồi mình vẫn không sống nha. Và em đã phát minh ra cái cách này để cái tỷ lệ nó nảy mầm cao hơn, nó thành công cao hơn nha cả nhà. Mọi người cứ áp dụng theo cách của em là sẽ thành công thôi. Rễ nó ra rất là nhiều và mình dễ trồng hơn nữa, không cần dùng bầu đất hay là bất kỳ một cái giá thể nào hết. Mà cái điều kiện là cả nhà mình là có trồng nha đam á nha mới được nha. Có thể là nha đam trồng trực tiếp ở dưới đất cũng được, còn mà ai có chậu vậy thì làm vẫn được, không có sao hết ha, không có ảnh hưởng. Còn đây là cái cây nha đam trồng ở dưới đất của em ha. Bây giờ em cũng thử làm cho cả nhà xem. Cũng dùng dao cắt cái nhánh ngoài ha. Đây, cắt xéo nha. Rồi sau đó mình cũng dùng cái cành hoa hồng khác. Đây em mới cắt được 1 cành nữa đây. Giờ cái cành này em cũng chừa khoảng vài lá ha, để cho nó quang hợp, nó tạo rễ. Và cái cành này cũng không non không già. Giờ mình cũng loại bỏ gai hết giúp em nha, không để gai nha bà con. Chỗ nào có gai mình bỏ hết. Rồi sau đó mình cắm vào đây. Nhớ cắm giùm em là 2 đến 3 phân nha. Cắm sâu á, cắm sâu mà đừng cho nó tét cái vỏ của cây nha đam. Rồi em cắm xuống này. Cái tỷ lệ sống nó sẽ cao hơn rất là nhiều. Do cái thân của cây nha đam có rất là nhiều nước, nên nó cung cấp được cái dưỡng chất mà cần thiết cho cái cây hoa hồng mình nó ra rễ. Đây, sau khi cắm là như thế này nha. Rồi khi nào mà em cho nó mọc rễ rồi á, mà em cho nó xuống đất thì em sẽ quay lại một cái clip cho cả nhà mình xem. Mà nếu như mà cả nhà có nhiều cái chậu á, thì mình nên cho nó vào chậu trước cho nó phát triển mạnh một chút,
hả cho nó xuống đất, chứ mà cho nó xuống đất liền thì nó cũng không có tốt nha cả nhà. Thí dụ nó ra rễ và ra cành ok rồi mình cắt ngang khoảng chừng này. Đây, cắt ngang là khỏi cái phần mà mình cầm xuống nha, là mình cho nó vào cái giá thể bầu đất phân gì đó để cho nó phát triển, nó lên tược mới rồi mình hả xuống cho nó xuống đất. Bà con chú ý là trong cái giai đoạn mà mình cho nó vào bầu á, mà nó lỡ mà nó có ra bông ra nụ á, mình phải ngắt bỏ hết nha, nó mới dưỡng được cái cây nha. Chứ cái thời gian mà cây nó còn nhỏ mình không thể nên để qua, cái loại hoa hồng đặc biệt như vậy mình để qua là cái cây nó sẽ bị suy á. Và trồng hoa hồng á, thì mình chú ý là không nên dùng phân bón hóa học, mình chỉ sử dụng phân hữu cơ quai mục thôi. Phân hữu cơ sẽ làm cho hoa hồng to hơn, đẹp hơn, cái màu sắc nó lung linh hơn. Còn mà phân hóa học á, thì nó làm cho hoa hồng phát triển trong một giai đoạn nhất định, rồi sau đó là cây nó suy tàn từ từ nha bà con. Xin cảm ơn bà con đã theo dõi cái video của em. Mời cả nhà đăng ký kênh và chia sẻ để mọi người cùng biết cái cách dăm cành hoa hồng mới như thế này nha. Rồi xin chào và hẹn gặp lại quý bà con trong một video lần nhất.